Xin chào quý vị và các bạn, mình rất vui lại được trở lại với không gian thân thuộc này và tiếp tục những câu chuyện rất thú vị cùng với những vị khách mời đến với Sài Gòn by Night. Ngày hôm nay thì là một nhân vật quá quen thuộc, nghệ sĩ Quyền Linh. Chào Minh Đức. Xin chào anh Quyền Linh. Chào khán giả. Tự nhiên cứ mỗi một lần nhắc đến anh Quyền Linh ấy, thì Minh Đức nhớ nhất hai điều. Thứ nhất ấy là anh là một trong những nghệ sĩ đầu tiên đóng giả gái trên màn ảnh, đó là phim Thời đại đàn bà con gái. Chính xác là như vậy. Đó là một trong bộ phim đầu tiên của cuộc đời nghệ thuật của Quyền Linh, mà nó cũng gian nan là tự nhiên mình là con trai bắt đóng vai con gái, mà thật sự hồi xưa cái việc đóng vai giả gái đó hình như là Linh cũng chưa biết nó là như thế nào cả. Dấu ấn thứ hai ấy, khiến Minh Đức luôn luôn nhớ đến anh Quyền Linh. Anh ấy có cái số điện thoại chắc là dễ nhớ nhất, kể cả những số điện thoại mà toàn 8, toàn 9 vẫn chưa là gì so với cái số điện thoại mà anh Quyền Linh có. Bây giờ chúng ta sẽ cùng trở lại với cái câu chuyện về bộ phim Thời đại đàn bà con gái. Trong cái bộ phim đó là một chàng trai đi xin việc, đóng giả làm con gái thì mới xin việc được. Thì liệu cái câu chuyện về chàng trai đấy nó có giống gì với anh những cái ngày đầu anh nhập ngõ ở Sài Gòn không? Thực sự nó cũng khá giống đó, bởi vì trong cái bối cảnh đó thì xã hội chưa phát triển như bây giờ. Cách đây vài chục năm mà không có những cái cơ hội cho các bạn trẻ làm việc, và khi một cái chàng trai ở dưới quê lên thành phố thì đi xin việc làm khó lắm, nên chàng trai đã giả gái và một cô gái đi xin việc làm thấy nó dễ dàng hơn, gần như nó vận vào cái cuộc đời của Quyền Linh. Nhưng mà ngoài đời thì có lẽ Linh không phải là con gái, thành ra cũng xin việc làm rất khó. Chính vì thế cái khó nó theo Quyền Linh, nó đeo bám Quyền Linh cứ mãi mãi, nó đeo không bao giờ nó dứt cả. Cái ngày gian khó đó nó để lại cho những cái ấn tượng nào, những kỷ niệm nào để đến bây giờ mấy chục năm sau rồi anh vẫn khó quên đối với Sài Gòn? Đất Sài Gòn là một trong những cái mảnh đất màu mỡ và cũng vô cùng khó khăn. Dễ thì cũng rất dễ nhưng khó cũng rất khó. Nhưng đối với Quyền Linh những năm đó thì nó vô cùng khó đến mức mình tưởng chừng như mình không thể nào đứng trụ nổi ở cái đất Sài Gòn này. Một thân một mình, không nhà không cửa, không bạn bè, không người thân, không tiền bạc, cả đều là không hết. Và Quyền Linh ở dưới quê thì cứ nghĩ Sài Gòn là một cái thiên đường. Lên đây mình mới biết nó không phải là thiên đường, mà thậm chí nó là địa ngục. Bởi vì nó quá gian khó, không có cái gì để có thể mình để bám trụ được. Nó dồn mình gần như bước đường cùng. Có những lúc mình không thể thở được, nó nghẹt thở trong cái đất Sài Gòn này. Mặc dù nó lộng lẫy như thế, nó phức tạp như thế, nó giàu có như thế, để làm thế nào vươn lên thì nó cả một chặng đường rất là khó. Thật sự là có những đêm Sài Gòn Linh trắng đêm. Trắng đêm không phải vì không ngủ được, mà vì đói quá. Trắng đêm, ngày mai mình sẽ sống như thế nào đây? Lúc đó là anh đã bắt đầu dấn thân vào cái nghiệp diễn chưa hay là vẫn đang... Chưa, nghệ thuật lúc đó nó còn manh mún lắm. Lúc đó thì sân khấu cũng có phát triển một số đoàn như đoàn kịch Kim Cương, đoàn kịch trẻ thành phố Hồ Chí Minh, tức là cái hai đoàn kịch là dữ lắm. Tức như đoàn Kim Cương thì quá nổi tiếng. Phải nói lúc đó không thể nào Linh tưởng tượng Linh có thể bước vào đoàn Kim Cương được. Không thể nào mình tưởng tượng bước vào một cái đoàn kịch trẻ nổi tiếng Thành Lộc như Khánh Hoàng, Thanh Hoàng, như Đàm Loan, vân vân. Thì đó chỉ là giấc mơ thôi. Tóm lại là trong một cái thế giới rất là giàu có, còn mình là một thế giới không có gì cả. Nó xa lắm Đức à. Không ai tưởng tượng được mình sẽ một ngày đó mình sẽ được bắt tay anh Thương Tín, anh Nguyễn Chánh Tín, cô Kim Cương, anh Thành Lộc vân vân. Đức có tin rằng những đêm mình đếm gần như tất cả mọi người đi qua con phố Sài Gòn. Có những đêm mình đếm từng gốc cây ở Sài Gòn. Có những đêm mình đếm từng cái ngõ ngách, cái hẻm của Sài Gòn. Bởi vì mình không biết làm gì cả, mình cứ lang thang đi và đếm. Con hẻm thứ nhất, con hẻm thứ hai, con hẻm thứ ba. Thậm chí ngồi ngoài đường đó mình đếm. Có một người đi qua, một người chạy bê xì qua, một người chạy 81 kim vàng giọt lệ ra, một người chạy xe đạp đi qua. Mình đếm từng người, Đức tin không? Nhưng mà chẳng nhẽ là cả một cái thành phố Sài Gòn mà mênh mông, nó không tạo cơ hội cho anh kiếm một cái việc gì đấy, chẳng nhẽ cứ đêm đến cứ là ngồi đếm? Nó không phải như bây giờ Đức ạ. Và để xin vào một việc làm nó vô cùng khó. Ngày xưa có cái vũ trường 2000 này kia ha, Apocalypse vân vân. Lên đến đó Linh thấy nó quá lộng lẫy, những con người mặc quần áo như là gọi là thiên thần, như công chúa hoàng tử, nhưng mà Linh không thể bước vào được, bởi vì trên con người mình bước tới người ta đã đuổi ra rồi. Đây, tại sao Linh mang chiếc dép tổ ong này? Bởi vì nó là kỷ niệm của Linh. Khi ngày xưa Linh mặc cái quần xấu hơn thế này, nhưng đôi dép nó còn tệ hơn nữa. Linh bước tới nơi đã cách xa 10 mét bị đuổi đi rồi. Linh có nói với mấy anh bảo vệ rằng là mấy anh có cách nào giúp cho em làm bảo vệ đó? Trời, xin vô đây khó lắm, có tiền không? Và có một hôm Linh nhớ rằng đi đến một cái quán cháo trắng ở trên đường Hàng Xanh đó, thì Linh thấy cháo nó ngon quá. Thật sự khuya lúc đó 3 giờ sáng một mình Linh lang thang, Linh không biết chỗ nào ngủ, bởi ký túc xá nó đóng cửa rồi. Ngày xưa tụi này học ở ký túc xá thì đến 10 giờ là ký túc xá phải đóng cửa, nhưng mình
phải đi mưu sinh mà mình cứ lang thang, mình kiếm cách nào để mình sống. Nó là một cái ranh giới giữa sự thiện và cái ác nó lớn lắm Đức ạ. Mình không vững thì mình có thể trở thành một cái đối tượng xấu nào đó, có thể giật dọc, có thể làm điều gì đó xấu. Như với Linh thì gia đình là một cái điểm tựa rất lớn, mình luôn nghĩ về điều đó. Nếu như mình giật một cái gì đó của ai, mình làm cái điều gì xấu thì gia đình mình thế nào. Đức có tin rằng trong phim Đồng Tiền Sơn Máu có một cái chi tiết là gì? Cái anh chàng kỹ sư đó, anh đói quá anh mới giật một cái bánh ú của người ta, anh chạy anh ăn, thì khi người ta bắt được thì rất là xấu hổ. Và Linh y chang như thế. Linh đi ngang cái chỗ bán cháo trắng á, Linh đói quá mà không còn tiền, Linh cứ đứng nhìn ăn cháo trắng mà nói xin lỗi là nước miếng nó có chảy thế này. Mình giá như bây giờ được một tô cháo mà không biết sao, cái mình tới mình đứng hoài và quyết định vào xin. Mình nói cái chị cháo trắng á, chị có thể cho em xin tô cháo. Cái chị mới nói là từ từ đi, chừng nào chị bán hết đi, không còn khách thì chị còn thì chị cho em, chứ giờ chị bán chị cũng nghèo mà chị đâu có tiền đâu. Thế là mình ngồi chờ. Đức có tin là ngồi chờ cho tới 3 giờ sáng. Linh ngồi Linh ngó cái nồi cháo mà cái tim mình nó thoát lại, phải không? Nó càng ngày càng múc, cái nồi cháo nó càng lưng xuống và đến mức không còn cái gì nữa. Linh nói chết rồi, không còn gì ăn nữa. Và cuối cùng cũng may là cháo nó khét đó Đức. Tức là tới lúc đó thì không còn ai mua nữa. Và cái chị cháu nó rồi đó, mày vô mày ăn đi. Bắt đầu Linh phụ rửa chén với chị, và Linh vớt hết những cái cháo khét của cái nồi cháo đó, nó ngon vô cùng tận. Và nó còn những cái dưa mắm. Dưa mắm. Linh nhớ nó còn 2-3 cục dưa mắm trong đó. Nó ngon còn hơn là yến xào hay là những cái gì nó sơn hào hải vị. Nó ngon đến mức mà mình ăn những cái cháo khét cuối cùng đó, mình thấy tuyệt vời quá. Không nghĩ rằng cái cháo nó ngon đến mức như thế, và cái dưa mắm nó ngon đến mức như vậy. Và sau đó Linh trở thành cái người phục vụ cho chị bán cháo. Tức là đấy có thể coi là cái công việc, một trong những công việc đầu tiên đầu tiên ở Sài Gòn. Tiền đúng không? Không có tiền. Thì đến cái lúc nào đấy thì bắt đầu mọi chuyện nó thay đổi. Khó thay đổi lắm. Nó trải qua gần 10 năm. Nó khó khăn đến mức mà Linh không tồn tại được ở đất Sài Gòn nữa. Tất cả những hình ảnh Sài Gòn gần như nó nằm trong đầu của Quyền Linh. Tất cả những con đường, góc phố, con người Sài Gòn ai dậy sớm Linh đều biết hết, bởi vì Linh thức trắng với Sài Gòn mà. Nhưng sau đó thì tiền nó không bao giờ có với Linh ở đất Sài Gòn. Công việc nó không bao giờ có với Linh ở đất Sài Gòn. Và Sài Gòn nó tạm xa Linh, và Linh quyết định rời Sài Gòn, trở về quê. Nhưng khi trở về quê một thời gian với ruộng lúa, với đồng ruộng, với vườn cây ăn trái. Tức là trái, quay về là làm nông bình thường luôn. Quay về trở về tiếp tục làm. Tức là lúc ấy đã học xong chưa? Học xong rồi. Sân khấu rồi. Và bon chen cũng không nổi rồi. Lúc đó thì thời Lê Tuấn Anh, Diễm Hương, Lý Hùng, Mộng Vân vân ABC, họ nổi quá nổi và không thể nào mình có thể chen một bước chân vào. Nói xin lỗi lúc đó, nếu như Linh xách dép cho những người đó cũng không thể được, bởi vì cái con người Linh đến gần 10 mét là người ta đã đuổi đi rồi. Ngày xưa Linh được mệnh danh là Linh ống hút, tức là Linh ốm như cái ống hút vậy đó. Linh chỉ cần cách xa 10 mét là người ta nghĩ Linh là có thể giật dọc, có thể làm điều gì đó ảnh hưởng đến đoàn, người ta đã đuổi đi rồi, không để tiếp cận đâu. Và Linh trở về quê. Sau đó Sài Gòn lại trong nỗi nhớ của Linh, trong ký ức của Quyền Linh. Linh nhớ Sài Gòn đến mức nó như một người yêu của Linh vậy. Sài Gòn lặng lẽ, Sài Gòn ồn ào, Sài Gòn trong trái tim, nó là mạch máu của mình. Nó vướng cả vào trong máu, trong tim của mình rồi. Và Linh quyết định trở lại Sài Gòn với 2 bàn tay trắng tiếp tục. Người ta sống ở Sài Gòn đô hội với đầy đủ tất cả mọi thứ. Linh sống ở Sài Gòn một cái nồi, nó đen, nó nứt, nó móp. Đó là gia sản của mẹ Linh. Đó là gia sản của mẹ Linh. Một cái mùng nó rách, gần như không dám mở ra. Hai bộ đồ nó không có gì cả. Cứ mỗi lần nhắc tới đây là Linh không thể nào quên được hết. Với Linh á, Sài Gòn nó lớn lắm, nhưng tài sản của mình ở Sài Gòn nó không có gì cả ngoài cái nồi đó. Linh nhớ lần thứ 2 lên Sài Gòn với 2 lít gạo, 2 lít gạo và một chai nước mắm, một hũ chao. Linh nói mẹ Linh rằng là chết sống con cũng bám đất Sài Gòn, chết sống con cũng bám đất Sài Gòn để có thể thay đổi, bởi vì nghèo quá,
Mỗi lần nhắc chặng đường đó không thể nào mình kìm được cái cảm xúc của mình. Và tiếp tục đón xe đò. Linh nhớ mẹ Linh còn đủ tiền để đi xe đò, nhưng lên xe đò Linh nói với cái anh lơ xe đó, Linh đón xong Linh lên xe. Linh nhớ hồi xưa đi cái xe mà nó đốt than á, nó nóng lắm. Anh kêu vô trong kia ngồi, Linh không, anh ngồi ngoài đây được rồi, bởi ngoài đây không ai ngồi chứ á. Anh nói sao ngoài đây nóng lắm không? Bởi vì em nói với anh là em không có tiền. Anh nóng không được nữa, nên sao cho em lên tới Sài Gòn được rồi. Cái xe dần xa, cái gương mặt của mẹ Linh á, con người Linh nó nóng, nó như cháy. Cảm giác là cái giọt nước mắt của mẹ Linh nó rơi xuống. Và lúc đó một bên là hình ảnh của mẹ, giọt nước mắt của mẹ, một bên là Sài Gòn đô hội bằng mọi giá chúng ta phải lên. Và với hành trang một chai nước mắm, một hũ chao, 1-2 lít gạo, một cái giỏ đệm, một cái mùng, không biết ngủ ở đâu. Bởi vì khi mà ngày xưa trường sân khấu ra trường là ta không được ở trong trường nữa, mà Linh cũng biết Linh ở đâu luôn, mà vẫn cứ xách gói đi. Linh nói với mẹ Linh yên tâm đi. Mẹ Linh nói không được đâu, thôi ở đi, dưới quê có gì ăn cái đó. Mình nói nếu thế thì cả nhà mình chết rồi, nếu thế thì cả nhà mình chết rồi. 5 đứa em, một mái nhà gần như không có một cái nơi nào đó gọi là che nắng che mưa. Bởi vì nó trống như là mỗi lần mưa là không biết hứng tất cả mọi thứ cũng không có hứng hết. Đi lên ngồi cái xe đó, nó dần dần xa cái nơi mình chôn nhau cắt rúng, xa cái ngôi nhà của mình. Càng tiếp cận gần Sài Gòn, Linh càng với rất nhiều câu hỏi. Làm gì đây, ngủ ở đâu đây, ăn cái gì đây, nấu ở đâu đây, củi đâu mà nấu, vân vân. Và Linh nhớ rằng cái anh lơ xe anh thương Linh, thay vì á là anh lấy tiền anh không lấy, mà đến nơi á anh còn cho Linh 2 củ khoai mì. Ở tại bến xe miền Tây á, chợ lớn, Linh lang thang giữa dòng người chợ lớn, Linh cũng không biết đi đâu hết. Và chợ lớn nó cách trường sân khấu như vậy là khoảng cũng 7-8 cây số gì đó. Linh đi bộ từ đó cho tới trung tâm Sài Gòn, đường Cống Quỳnh á. Và Linh đến trường sân khấu lúc đó khoảng 3 giờ sáng. Linh nhìn cái ngôi trường đó, nơi thân quen của mình nhưng mà không vào được, bảo vệ đóng cửa rồi. Linh ngồi ấn trước thì lúc đó là nó là rạp Thăng Long. Linh mới xin cái anh bảo vệ á cho Linh ngủ cái vỉa hè đó. Thì cái anh bảo vệ đó anh quen với Linh bởi vì anh đối diện trường mà. Đêm đó Linh ngủ ở đó mà đói quá, Linh mới nói anh ơi có chỗ nào nấu cơm cho em, nấu miếng cơm em ăn. Anh nói thôi anh còn miếng cơm em ăn, với lấy cái hũ chao hai anh em ăn. Và đó là những ngày tiếp tục lần thứ hai lên Sài Gòn. Anh những gì anh kể nó giống y như một thước phim rồi đó, nó đang quay dần. Thành xúc động quá, mình uống nước trước. Cảm ơn rất nhiều. Bởi vì nhắc đến những kỷ niệm ký ức đó mình không thể nào kìm được. Mọi người sẽ nghĩ rằng là giống như là một thanh niên ở quê lên thành phố lập nghiệp và làm công nhân, chứ không nghĩ đấy là cái con đường khởi nghiệp của một diễn viên. Nó đã diễn ra như thế. Chính xác là như thế. Đấy. Nó không có gì trước mắt mình cả. Con đường nghệ thuật lúc đó thực sự mà nói nó vô cùng tối tăm của Linh, mà Linh không nghĩ nó đi đường nghệ thuật đâu. Và sau đó thì Linh mới đi lang thang. Linh biết rằng ở chợ Cầu Muối á có rất nhiều công việc. Đầu tiên là Linh lại bám chợ Cầu Muối Linh sống. Rất nhiều công việc đêm khuya, tức là những cái xe chở hàng từ Đà Lạt về, họ chở rau củ quả về. Linh đến đó Linh xin, họ cũng cho, tụi họ có việc hết rồi. Họ nói hết việc rồi, đừng có tới đây nữa, tới đây không có việc nữa. Thì Linh nói không, Linh không cần việc, Linh chỉ cần anh phụ gì anh ấy thôi. Rồi tới sáng anh mấy cái củ cải, mấy cái bắp cải nó rớt ra đó, những cái lá mà ta lột ra ta dục đi đó, thì Linh xin mấy anh là cho Linh cái đó để chi Linh ăn, để Linh tìm mưu sinh thôi. Thì mấy anh cũng đồng ý và Linh làm hình như đó 3 tháng không có lương bổng gì hết. Linh cứ khuân vác và thậm chí Linh lau xe, rửa xe, tất cả mọi công việc đó. Những cái người bán cá đi vào chợ đó Linh đều khuân vác. Và gần như lúc đó chợ Cầu Muối ai cũng biết Linh cả. Thì Linh bám vào đó Linh sống. Sau đó Linh mới phát triển một cái nghề, Linh không còn khuân vác nữa, là Linh buôn bán, kinh doanh. Là gì? Linh mới lụm những cái củ cải rớt mà xấu xí là dục đi, nó gom lại. Linh về một cái góc ngay chợ ký túc xá Trần Đạo á, Linh ngồi Linh mới gọt hết những cái thứ mà thúi ra hết. Linh còn cái nào mà ngon nhất, trắng nhất, mà sạch nhất Linh sẽ gom, là nhỏ nhất Linh làm cái bao mũ. Thế Linh ngồi ngay chợ Cầu Muối Linh bán. Thế lúc đó bắt đầu Linh kinh doanh đầu tiên. Anh có nhớ là cái thời khắc nào
mà nó đã làm mọi chuyện thay đổi để rồi chúng ta có Quyền Linh ngày hôm nay? Linh vẫn cứ đi đóng quần chúng thế, vẫn đi các đoàn, vẫn làm hậu đài, vẫn nấu cơm, vẫn khuân vác tất cả. Linh xông pha vào tất cả mọi trận địa của nghệ thuật, không cần tiền bạc mà chỉ có sự nhiệt huyết và sự nỗ lực để chứng minh rằng là mình sẽ làm được tất cả mọi thứ. Thậm chí vô đó ai sai cái gì Linh cũng làm. Và đến một hôm Linh bắt đầu được đóng vai quần chúng trong phim Phạm Công Quốc Qua, bộ phim rất nổi tiếng của Lý Hùng. Thì lần đầu tiên đạo diễn Lê Mộng Hoàng thấy Linh đang khuôn vác nói: ê thằng kia thấy mày cũng được quá, vô đây đóng giùm tao vai đứng đây làm lính gì đó. Thì trời, Linh mừng quá, Linh mừng quá. Đóng xong rồi cái cũng được ổ bánh mì xong cái đợt sau đóng tới giữa phim cái Linh được kêu đóng lần nữa, Linh vô được ổ bánh mì nữa. Và lần cuối cùng cái Linh tự động vô đóng, cái ông nhìn nói: này sao lúc nào cũng thấy mày chứ, mày đi ra mày, đuổi ra không được ổ bánh mì nữa. Đó lần đầu tiên Linh xuất hiện trên màn ảnh. Thấy phim còn có qua chiếu thì mình cũng đứng đó, mình biết rằng mình có trong đó nhưng mà không biết nó ở chỗ nào. Sau này mới xem lại hoàn toàn không thấy mình, bởi vì nó mà nằm trong một cái đám quá trời đông mà không thấy mình là ai cả. Và sau đó thì Linh mới được lòng rất nhiều nghệ sĩ. Sau đó anh Lê Hoàng, anh đạo diễn Lê Hoàng là mời Linh lần đầu tiên Linh có số phận trong một bộ phim. Anh Lê Hoàng nói là anh sẽ cho anh một vai từ đầu tới cuối là vai trong điện ảnh nha. Linh mừng quá, hình như cả tuần Linh không ngủ được. Và Linh cứ đến quay cho anh Lê Hoàng, mà mỗi lần đến quay á là cũng make up hóa trang là làm đã đời lắm. Xong cuối cùng chuẩn bị quay là anh khoác cho mình một cái che mặt lại, thì lú 2 con mắt thôi. Thì ra lúc đó Linh mới biết Linh đóng gián điệp hay gì đó, không được lú mặt. Xong mình đóng hoài cả 2 tuần mà không được thấy mặt. Lại nói: anh Hoàng, anh cho em thấy mặt chút xíu, làm diễn viên không cho thấy mặt gì. Nó rồi ngày mai thấy mặt. Mừng quá, tối đêm mình là không ngủ được. Và hy vọng sáng mai mình sẽ xuất hiện trên màn ảnh điện ảnh Việt Nam. Sang ra make up mình nói chị mới làm đẹp, nói chị cố làm đẹp cho bữa nay em thấy mặt. Anh Lê Hoàng nói rồi chuẩn bị như Linh nha, cái lại đeo cái mặt đó vô. Nó ủa sao anh Hoàng nói qua anh nói cho em thấy mặt, nó không chút xíu sẽ thấy. Cái mình đeo vô, cái hồi cái bắt đầu là mình quay, hồi mình đang rình ngay chỗ gốc cây quay hồ con rùa đó, gốc cây mình rình Hoàng Sơn. Thì vừa rình thấy một cái góc cái cảnh là một cái người đập mình té xỉu ra đó. Lúc đó thì mở cái mặt nạ ra, đúng là thấy mặt mình là hết phim. Là chết, là bị đánh đúng không? Đó là cái chạm ngõ điện ảnh đầu tiên. Thấy nó khổ chưa Đức? Đấy, đúng là nghe lại bây giờ thì phải nghe đúng cái trực tiếp anh Linh kể ra bằng giọng của anh thì mới thấy là cái thăng trầm nó như thế nào. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu soi mòn thành đá cuội. Xin ướp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mọi